Hello nhá, chào anh em, chào tất cả mọi người nhé. Hôm nay mình nhận được cái quạt trần điều khiển Panasonic. Hiện nay nó có cái hiện tượng là khách hàng bảo là cắm vào nhưng mà bấm số nó không chạy. Nên mình cắm điện nhá. Đấy. Và mình sẽ mở nguồn này. Và mình bấm số này. Quạt không quay một tí nào luôn. Đây là nút gì đây? Đây là đặt giờ. Quạt không chạy được các bạn. Giờ mình sẽ tháo ra mình kiểm tra xem là nó bị hỏng cái gì. Cầu chì là còn nguyên này. Cắm điện này. Nguồn AC ở đây là bị mất này. Ô, đây dây nó đây. Có áp này. Có 200. Sau khi mình kiểm tra có nguồn này và bấm là bình điều khiển vẫn kêu nhé. Quạt không quay này. Giờ mình sẽ kiểm tra cái cuộn dây của nó. Mình nhổ ra. Dây không thông.
để nấc 20k. Vậy là cũng dây cũng không thông rồi. Con này chắc chắn bị nổ đứt. Trước tiên là con này nó bị đứt cầu chì các bạn nhé. Đây nó có cái cầu chì này. Thì một đầu dây chắc là của quần khởi động màu đỏ là thông, và một đầu dây của quận làm việc là không thông.
Bây giờ mình nhìn mặt trên này cũng không nhìn thấy là vết đứt đâu cả. Rất may là con này nó lại đứt rồi. Mình sẽ tháo hẳn ra, con này chắc chắn là phải cái cuộn làm việc này thì nó dễ làm lại, nó bởi vì nó phía bên ngoài cho nên là mà kể cả nó có đứt hỏng một cuộn nào đấy thì không nối được thì phải quấn thêm vào cho đủ, chứ không nối tắt được như cái loại như cái quạt khởi động. Cuộn khởi động là có thể nối đi. Nối tắt thì một cuộn nó không sao, nhưng cuộn làm việc này nối tắt thì cuộn sẽ bị nóng. Muốn tháo hẳn ra ngoài thì mình phải tháo cái phanh này ra, xong rồi đóng tụt trục nó xuống thì nó mới ra khỏi nhá. Bây giờ mình mới thử xem là nó bị đứt rồi mối nào, thì từ mối này đây là mối đầu hoặc mối cuối hoặc đầu đều như nhau cả, thì mình kiểm tra mối đầu tiên xem là sang đến mối thứ hai nó có bị đứt cạnh ở đấy không nhé. Tốt nhất là mình cạo luôn ở đây. Các bạn tìm một cái đầu dây nào đấy ở ngoài cùng, các bạn cạo nó ra, bóc tách rồi cậy nó hẳn nó phía lên trên đấy. Máy cày, máy tuốt, máy bê lông, máy phát điện học, máy Như vậy là nó bị hỏng ngay từ cuộn dây đầu tiên, tức là cuộn này. Đây.
Mình đo sang cái điểm mình cạo này là đồng hồ không báo nhá. Đấy. Nhưng mà mình đo sang đầu dây thứ hai này. Đấy. Các bạn nhìn đồng hồ này, mình đo chuyển hướng nước ôm này, 131 ôm nhá. Đấy. Và đầu này này không ôm luôn thì xác định được ngay là cuộn mình phải chỉ sửa lại mỗi cuộn này thôi. Cuộn này thì mọi người tháo ra này, có thể quấn bằng tay được này. Đấy. Quấn bằng tay cũng được. Đấy. Bởi vì là khe kẽ nó là cuộn cuối cùng, nó rất là dễ quấn. Thì trên đây mình vừa mới chia sẻ cho anh em cái cách kiểm tra cái quạt trần điều khiển nó không quay, và cái cách kiểm tra xem là nó bị nổ đứt ở cái bối dây nào. Đấy. Mọi người mà xem video thấy hay thì hãy cho mình một like và nhớ đăng ký kênh để ủng hộ và tạo cái động lực cho mình mà để làm tiếp cái video tiếp theo. Thì con quạt này thì về sau thì chắc chắn là cũng chỉ cần tìm được cái mối nút ở đây, hoặc là mình làm lại cái cuộn này thôi, thì công việc còn lại là các bạn tự làm. Đấy. Mình cũng dừng cái video tại đây, nếu như mà làm lại rồi đấu lại test lại thì thời gian nó quá là dài. Đấy. Cho nên là mình chỉ chia sẻ cho mọi người cái cách kiểm tra như thế. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người nhé. Chúc mọi người thành công.